Mọi người sẽ dùng đến cái hộp viền cứng nhá, cái viền cứng quốc không bị cháy một chút. Ok, bây giờ mình sẽ xếp hoa nhé. Mọi người cắt hoa thì mình sẽ cắt hoa ở nửa phần trái thôi, mọi người không nên cắt nhiều quá nhé. Nhưng mà mình xếp hoa cho khó thì xếp. Mọi người đặt xuống em cứ kéo ra. Hoa xếp thì mọi người nên bỏ phần đến hoa nhé, chỉ cắt phần bông hoa và cái bông đến hoa xuống. Còn keo lót thì mình bỏ đi. Sau các bạn sẽ điểm trên một số cánh hoa hơi giả dạng. Sẽ dùng trực tiếp đun mai đi trên cái bánh luôn nhé.